Chào các cậu, tớ là Thanh Ngọc. Bây giờ là 4 giờ 40 phút và gia đình tớ sẽ ra sân bay để đi Hà Nội. Nhà tớ cũng khá gần sân bay nên đi khoảng 15 phút là tới rồi. Mới sáng sớm mà sân bay đông ghê. Hôm nay tớ sẽ đi Pacific Airlines vào lúc 6 giờ 30 phút và đây là thằng em của tớ đang thử in vé. Còn đây là mẹ tớ. Chiếc máy bay mà tớ sắp đi kia rồi, có cả quảng cáo cho ô long ở trên đó nữa. Tuy đã né Vietjet rồi, nhưng mà vì sân bay quá tải nên chuyến bay của tớ vẫn bị delay. Trong thời gian ấy thì tớ ngồi ngắm máy bay rồi đọc sách cho đỡ chán. Sau khoảng 45 phút thì cuối cùng máy bay cũng cất cánh rồi. Tớ rất thích bay buổi sáng tại vì có thể ngắm nhìn bầu trời này, cảm giác thoải mái lắm, mặc dù là có hơi nắng. Chuyến bay lần này không phục vụ phần ăn nóng nên tụi tớ có gọi chung một phần mì ăn liền. Nhưng mà thằng em có vẻ đói nên là tớ nhường nó ăn gần hết luôn rồi. Sau 2 giờ ngồi trên máy bay thì cuối cùng cũng thấy được mặt đất rồi mọi người ơi. Không hiểu sao thời gian ngồi trên máy bay trôi nhanh thật luôn ấy. Hôm nay thì Hà Nội chào đón tớ bằng một cơn mưa nhỏ nên thời tiết bên ngoài khá là mát mẻ. Thật may là máy bay vẫn hạ cánh được. Bắt đầu chuyến vi vu Hà Nội thôi nào. Bầu trời Hà Nội sau cơn mưa thì trong xanh và nắng đẹp lắm luôn, rất là lý tưởng để đi chơi. À, bây giờ tớ đang đi qua cầu Nhật Tân để vào nội thành nè. Lúc này chỉ mới 10 giờ sáng thôi nên bây giờ tớ sẽ đi uống một cốc cà phê và tận hưởng không khí buổi sáng muộn của Hà Nội nhé. Tớ ăn trưa hôm nay là bún chả. Nó thật sự rất là đầy luôn, nhưng mà một phần vì đói, một phần vì đồ ăn quá ngon nên là tớ đã ăn hết rồi mà nhớ ra phải quay vlog. Bây giờ tớ sẽ đi tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám. Từng đến đây vào 4 năm trước để thắp nhang, xin độ đạt các thứ. Bây giờ thì quay lại để cảm ơn và cũng là để cầu cho chặng đường đại học sắp tới sẽ thành công hơn nữa. Vào thôi nào. Lần tới đến đây tớ phải mặc cổ phục rồi chụp hình mới được. Đây là Khuê Văn Các. Nếu các bạn thấy quen quen á, thì Khuê Văn Các cũng xuất hiện trên biểu trưng của thủ đô Hà Nội và tờ 100.000 Việt Nam đồng đó. Trước khi đi du lịch ấy, thì tớ luôn tìm hiểu một chút, sẽ không thừa chút nào đâu mọi người. Cái giếng này có tên là Thiên Quang Tĩnh, có nghĩa là trí thức soi sáng con người. Mỗi cái tên ở Văn Miếu đều rất hay và có ý nghĩa sâu sắc. Nếu có dịp, các bạn hãy đến đây và tìm hiểu thêm nhé. Hai bên giếng này thì là những hàng bia tiến sĩ, khắc tên những người đỗ đạt cao trong các kỳ thi thời phong kiến. Tớ rất thích tham quan những địa điểm như thế này vì vừa được tận hưởng cảm giác bình yên và vừa được tìm hiểu thêm về lịch sử và văn hóa của Việt Nam. Ở phía sau vẫn còn bia nên là mọi người cứ ra sau tham quan nhé. Cảm giác rất là yên bình luôn mọi người ạ. Gian nhà màu đỏ này là nơi thờ cúng,
Theo tớ được biết là thời những người đã sáng lập ra đạo Nho. Trong tiết trời nắng nóng của buổi trưa thì một cơn mưa rào đã bất ngờ ghé qua và xua tan đi cái nóng. Mưa ngớt rồi, tiếp tục tham quan thôi. Đây là khu nhà Thái học. Trước đây là nơi đào tạo ra những nhân tài cho đất nước. Tớ nhớ là lần đầu tớ tới đây thì hai bên có bán đồ lưu niệm, nhưng mà hôm nay thì lại không thấy. Tiếc ghê đấy. Gian nhà phía sau này thì dùng để trưng bày các hiện vật và thờ những vị vua, vị quan đã có công xây dựng và phát triển văn miếu Quốc Tử Giám. Ba tớ nói là ông cố của tớ cũng có một cái sắc phong giống như thế này. Các bạn hãy coi vlog Thanh Hóa để biết thêm nhé. Mọi người đến đây thì nhớ đi lên trên tầng nha. Tại vì ban công nhìn xuống một khu vườn nhỏ rất là xinh. Mà đã là cảnh đẹp ấy thì chúng ta không nên bỏ qua cơ hội để sống ảo rồi đúng không? Lên một chút nữa nha. Đây này. Rất là đẹp luôn mọi người ơi. Bên cạnh mỗi tấm biển này đều có một mã QR. Các bạn có thể scan và tìm hiểu thêm những thông tin thú vị về Văn Miếu nha. Sau khi tham quan Văn Miếu xong thì tớ sẽ đi thăm Lăng Bác. Lúc đến đây thì tớ mới biết là Lăng Bác, chùa Một Cột và Bảo tàng Hồ Chí Minh ở chung một điểm tham quan đấy mọi người ạ. Thời điểm này Lăng Bác không mở cửa nên tớ đành đứng ngoài và bay nhảy như thế này thôi. Tòa nhà Quốc hội này. Con ở miền Nam ra thăm Lăng Bác, đã thấy trong xương hàng tre bát ngát. Lúc đứng trước lăng ấy, đầu tớ tự nhảy số bài thơ này luôn ấy. Hình như là bài Viếng Lăng Bác của Viễn Phương. Bây giờ thì tớ sẽ đi về phía bên phải của Lăng Bác để tham quan nơi bác đã từng sống và làm việc. Tớ cũng từng đến phủ chủ tịch vào 4 năm trước khi tham gia chỉ huy đội giỏi cấp toàn quốc. Lúc ấy thì tớ còn được vào hẳn bên trong cơ, và bây giờ chỉ được đứng ngoài xem thôi. Thằng em tớ có vẻ khá thích thú với mấy cái xe cũ này. Còn tớ thì không biết gì đâu.
Đây là nhà sàn của bác Hồ. Bác sống rất giản dị luôn đấy. Mà thời nay thì người ta gọi đó là minimalist. Dạo một vòng quanh ao cá cho mát nào. Hello mọi người. Lúc ngồi nghỉ ấy, thì tớ còn được xem các chú quân cảnh đi đều nữa này. Bây giờ tớ sẽ về khách sạn để nghỉ ngơi, chứ đi nãy giờ cũng hơi mệt rồi. Khách sạn mà tớ ở ấy thì có tên là La Casa, một khách sạn lớn nằm trên phố Phạm Đình Hổ, với đầy đủ tiện nghi từ hồ bơi đến buffet. Hồi trước ấy, thì tớ hay chơi trò mà đóng hết cửa để xem tủ lạnh tự tắt đèn đấy mọi người. Không biết mọi người có từng làm vậy không ha? Hello cả nhà yêu. Ui ảo nét mất tiêu rồi. Bây giờ là 5 giờ rưỡi chiều và gia đình tớ đang cùng đi bơi. Buổi tối thì tớ ghé thăm họ hàng ở Vinhomes Tom City và ăn tối tại đó luôn. Nhìn cũng khá là giống với Vinhomes Tân Cảng ở Hồ Chí Minh, chỉ khác là không có Landmark 81 thôi. Đường phố ở Hà Nội vào đêm rất là vắng luôn, trái ngược hoàn toàn với thành phố Hồ Chí Minh. Quả là một ngày dài, bây giờ tôi sẽ đi ngủ để mai tiếp tục hành trình nha. Đêm qua thì Hà Nội có mưa nên sáng nay thời tiết cũng khá là mát mẻ. Ngủ dậy thì tôi sẽ đi bơi để thư giãn rồi dùng bữa ngay tại nhà hàng của khách sạn luôn. Buffet ở đây thì có đa dạng món ăn từ Âu sang Á. Tuy nhiên thì tớ lại cảm thấy hơi mặn so với khẩu vị. Chắc tại tớ sống ở miền Nam nên quen ăn ngọt rồi. Bây giờ tớ sẽ đi dạo quanh Hồ Gươm. Xa xa kia là cầu Thê Húc màu son cong như con tôm dẫn vào đền Ngọc Sơn. Đây này mọi người, nhìn màu sắc của cầu rất là nổi bật luôn. Tháp rùa kia rồi. Tôi đang đi qua chùa Trấn Quốc, một ngôi chùa rất lâu đời nằm ngay bên cạnh Hồ Tây. Ở trong lòng thành phố ấy, mà có những hồ nước lớn như thế này thì thích thật luôn đấy.
Nghe danh nhà tù Hỏa Lò đã lâu, này mới được tới thăm. Tớ được đóng 2 chữ đồng song ở trên tay, mà ý nghĩa giống như đồng chí vậy. Các bạn nhớ thuê thuyết minh tự động nha. Chỉ 50.000 thôi, nhưng mà nghe được rất nhiều câu chuyện luôn đấy. Đây là khu trại giam dành cho nam thì phải. Thực sự thì phải tới và nhìn tận mắt mới cảm nhận được là ngày xưa những chiến sĩ cách mạng đã sống khổ cực ra sao. Bước ra ngoài thì có chỗ nghỉ chân dưới tán của cây bàng trăm tuổi, nên cảm giác u tối lúc nãy cũng tan biến bớt. Tù nhân nữ thì sẽ được giam ở một khu riêng biệt như thế này. Ngày xưa thì người ta xử tử bằng máy chém, nhìn nó vừa cao mà vừa rất đáng sợ luôn đấy mọi người ạ. Chứng kiến tấm gương của những người chiến sĩ ngày xưa, tớ không khỏi tự hào, kiểu trong người luôn có một khát khao để cống hiến cho Tổ quốc ấy. Tớ đã đến chỗ đài tưởng niệm và thắp nén nhang cho những người đã hy sinh. Vì đây là tháng 7, nên là ở đây cũng có khu trưng bày theo chuyên đề riêng này. Điều tiếc nuối duy nhất của tớ là không được tham gia đêm thiêng liêng ở Hỏa Lò, vì phải đặt vé trước cả tháng mới có. Hỏa Lò cũng là nơi giam giữ phi công Mỹ trong kháng chiến chống Mỹ nữa. Đây là bức thư chúc Tết năm 1969 của Bác Hồ đã được dịch sang tiếng Anh. Trước khi về khách sạn thì tớ được chở đi xem con đường gốm sứ này, nhìn xịn sò và đẹp lắm luôn. Sau đó thì tớ sẽ gửi hành đi Ninh Bình và hẹn gặp các bạn ở vlog tiếp theo nhé.